đường ngoài trước luôn không mọi người.
tưới nước. Bởi vì làm nông trại ở đây trồng trọt mấy trăm hecta hay gì đó, chỉ cần 2-3 người hay khi nào hè người ta tưới phân bằng máy bay á, rồi hè mình có dịp thì mình quay cho mọi người thấy. Có cái xe tăng bên tay phải gần trại lính ở đây, trại lính Camp Ripley, quẹo vô đây rồi nằm bên tay trái, chạy vô chút. Thời tiết trắng phủ, con này là bắp khô luôn, người ta để gì luôn. Mình gần tới chỗ ở ngồi phải trước rồi vô Brainerd. Chạy vô khoảng 3-4 phút.